Ngoài ra thì là có nhiều cái tác phẩm nghệ thuật đan xen nữa. Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Nhà Ép. Ngày hôm nay thì Nhà Ép đang trên đường để đi đến một khu căn hộ cao cấp để có thể tư vấn cho một khách hàng rất đặc biệt đang có nhu cầu mua căn hộ cao cấp tại đó. Và nhân tiện thì cũng xin mời các bạn khán giả theo chân anh em Nhà Ép để đi từ đó tham quan và trải nghiệm luôn. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau lên đường. Xin mời quý vị và các bạn. Khu căn hộ cao cấp mà ngày hôm nay chúng ta sẽ đi tới thăm là một khu căn hộ nằm ở ngay gần công viên Nghĩa Đô và bảo tàng dân tộc học. Thì các bạn đang theo dõi Nhà Ép, các bạn có thể đoán ra được đó là khu căn hộ cao cấp nào không ạ? Nếu mà các bạn chưa đoán được thì lát nữa chúng ta sẽ có câu trả lời. Còn bây giờ thì xin mời các bạn hãy đón xem nhé. Xin chào các bạn, mình là Minh Phương. Sau một thời gian làm việc cho Nhà Ép thì mình cũng tích góp được khá một khoản tiền. Thì hôm nay mình sẽ đi tham quan dự án của Tân Hoàng Minh. Mình dự định là sẽ mua một căn ở đây. Căn hộ ở đây thì thuộc dạng hạng sang bậc nhất ở Hà Nội. Thì không biết là có phù hợp với mình không? Các bạn cùng đi tham quan với mình nhé. Alo chị à? Anh Phương. đi. Hóa ra là em à? Vâng. Hóa ra là em đi mua nhà ở đây à? Ui ngại quá, thế này hóa ra là anh người nhà với nhau cả. Ôi, tưởng ai hóa ra là em mình sau một thời gian làm Nhà Ép mà điều kiện khá quá nhỉ? Hôm nay gặp anh Duy ở đây thì anh có thể giúp em tư vấn xem là căn này có phù hợp với em không ạ? Ok, vậy thì ngày hôm nay anh sẽ đóng vai là một người tư vấn để có thể giúp em có thêm những sự lựa chọn cũng như là cân nhắc trước khi đưa ra quyết định của mình nhé. Thì anh sẽ giới thiệu với em trước một chút. Khu căn hộ hạng sang The Palais Louis thì có vị trí nằm ở số 6 đường Nguyễn Văn Huyên, kéo dài Cầu Giấy, Hà Nội. Và tổng diện tích của The Palais Louis là 4.700 m² và diện tích xây dựng là 2.300 m². Do vậy mật độ xây dựng nó chỉ chiếm vào khoảng 50% thôi. Anh Duy, em thấy là ở bên ngoài ý, thì có vẻ là như chưa hoàn thiện đúng không ạ? Em thấy là màu sắc nó hơi tối. Thực ra là có rất nhiều người đến tham quan dự án The Palais Louis cũng có chung cái nhận xét như Phương. Nhưng mà thực ra là không phải như vậy đâu. Vẻ bề ngoài của ngôi nhà đã hoàn thiện rồi. Và như Phương và các bạn khán giả đang thấy thì ở bên ngoài của ngôi nhà toàn bộ là được sử dụng cái hệ thống đá treo. Đây là đá hoa cương. Đó, và khi mà sử dụng hệ thống đá treo này thì tức là những cái mảng đá lớn này người ta treo ở trên một cái hệ thống ngàm và được bắt vít rất là cẩn thận. Và do vậy thì cái hệ thống đá treo này nó như một lớp áo giáp bảo vệ ngôi nhà. Tức là nó sẽ cách tường khoảng 10 phân. Và như vậy thì là nó sẽ giúp cho vẻ bên ngoài ngôi nhà trường tồn với thời gian, tức là không bị cũ như là khi mà chúng ta sử dụng sơn sẽ dễ bị bẩn đúng không? Thì cái chất lượng đá này nó sẽ bền hơn là sơn. Và hơn nữa thì khi mà cách tường 10 phân như thế này thì nó giống như là một lớp chân không để có thể là giúp cho những căn hộ ở phía trên chống ồn và cách nhiệt. Đó, rất là hay đúng không? Rất là thông minh và em thấy là cũng có vẻ sang trọng cho căn nhà lên, thì không, nếu mà khi sau thời gian lâu dài thì cái sơn nó sẽ bị bong chóc ra rất là xấu. Đúng rồi, về mặt cảm quan ban đầu thì có thể là chưa hợp mắt mình lắm, nhưng mà về lâu về dài thì nó sẽ mang lại rất nhiều ưu điểm cho cả tòa nhà như thế này. Đấy, thế còn bây giờ thì anh sẽ mời Phương bước vào bên trong để tìm hiểu thêm. Anh Duy ơi, sao em thấy là cửa này lại phải dùng lực đẩy của mình vào thế ạ? Tại vì đây cũng là một câu hỏi rất hay nhá, anh sẽ giải thích luôn. Toàn bộ kiến trúc nội thất ở trong The Palais Louis thì đều được thiết kế theo phong cách tân cổ điển, tức là giao thoa giữa phong cách cổ điển và hiện đại. Chính cánh cửa này cũng vậy, mình phải sử dụng tay bởi vì thực ra là không có điện, nó là một cái phong cách nó cổ điển. Thì ý nghĩa của nó cũng như là khi mà mình bước từ cái thế giới hiện đại bên ngoài kia vào, ở trong này nó sẽ như là một cái khu vực nó khác hẳn, nó sẽ kiểu mang cái phong cách cổ tích hơn. Đấy thì đó là lý do mà tại sao cái cửa này nó không sử dụng điện.
mình có thể tay để đẩy. Đấy. Đó là chủ Hơi cổ điển chủ một đầu chút. tư luôn đúng không? Ừ. Với lại nhìn cánh cửa này thì em có thấy nó sang trọng và nó pha một chút gì đấy gọi là quý phái không? Cửa này được làm bằng gỗ hay là vật liệu gì vậy anh? Vật liệu của nó là đồng nguyên khối. Bảo sao nó nặng như vậy? Ừ. Đúng không ạ? Và tất cả những cánh cửa ở bên cạnh cũng như là những cánh cửa ở bên khu vực lân cận đều là làm bằng đồng và nguyên khối. Đó. Thế còn khu vực anh em mình đang đứng là khu vực đại sảnh của khu căn hộ hạng sang The Palais Louis. Em rất thấy là choáng ngợp bởi vì không gian ở đây được ốp bằng đá cũng như là hệ thống đèn rất là sang trọng ấy ạ. Thì anh sẽ giải thích thêm cho Phương là toàn bộ đá được ốp ở phần đại sảnh này hầu hết là đá marble. Đó, và đặc biệt như là ở những cái tay nắm cầu thang ở đây thì là đá cẩm thạch. Đó. Cầu thang thì là gỗ cẩm lai Lào. Cẩm lai Lào thì nó sẽ rất khác với cả gỗ cẩm lai Nam Phi nhé. Cẩm lai Lào này thì nó sẽ có một cái chất lượng lẫn những cái độ bền phải nói là cực kỳ tốt. Đấy. Tốn thời gian. Đúng rồi. Hành lang của lan can này cái lan can này thì được làm bằng đồng mạ vàng. Đó. Tất cả những chi tiết này thì nó sẽ cùng nhau góp phần tôn lên cái sự sang trọng cho đại sảnh này của The Palais Louis. Trước hết nhé, ở bên trên hai mảng tường ở đây Phương có thể thấy là một bức tranh đá xuyên sáng rất là lớn. Đó, có in dòng chữ của tên của tòa tháp này. Ở trên này là có một bức tranh mà em thấy rất ấn tượng ấy. Phương rất là tinh ý. Bức tranh này là một bức tranh mà anh đã có dịp rất là may mắn khi mà lần trước anh đến đây anh đã nhìn thấy một người họa sĩ người Ý đang treo mình ở trên đấy để vẽ tay bức tranh này. Và bức tranh này thì đã được anh họa sĩ đó hoàn thiện trong vòng khoảng thời gian là 6 tháng. 6 tháng anh ấy treo mình ở trên đấy để anh ấy tạo nên một cái tác phẩm nghệ thuật như thế này. Và người nghệ sĩ đấy cũng là một trong những người nghệ sĩ đã từng tham gia vào cái việc tạo nên những cái tác phẩm ở Điện Kremlin, là một cái điện rất là lớn và nổi tiếng ở Nga, Điện Kremlin. Em nhận thấy là các dự án của Tân Hoàng Minh ý đều lấy tên của nước ngoài, thì anh có thể giải thích thêm cho em về dự án này được không ạ? Dự án The Palais Louis thì được lấy cảm hứng từ cung điện Versailles của Pháp. Đấy, cung điện Versailles là một cung điện rất là cổ kính và cái kiến trúc của nó thì rất là cổ điển, rất là đẹp. Đó thì khi mà ông chủ tịch của tập đoàn Tân Hoàng Minh có dịp sang Pháp để tham quan cái cung điện Versailles ấy, thì ông đã rất ấn tượng bởi cái vẻ đẹp nguy nga cũng như là tráng lệ của cung điện Versailles. Do vậy là ông đã muốn thực hiện, tức là thời điểm ấy là thời điểm năm 2004. Đấy thì ông đã muốn trở về quê hương và thực hiện một cái dự án mang cái phong cách của cung điện Versailles. Và tại sao lại có tên là Louis thì vua Louis thứ 14 ở vào thế kỷ thứ 17, 18 đã sử dụng cái cung điện Versailles đấy để làm cái nơi trụ sở của mình. Đấy thì do vậy thì là ở đây là có tên là The Palais Louis, là đúng là mang đậm chất phong cách cung điện. Em vào đây một cái em thấy wow, kiểu rất là choáng ngợp đi ạ. Đúng rồi, phong cách cung điện thì Phương có thể thấy là sẽ sử dụng rất là nhiều cột ở trong nhà, và ngoài ra thì là có nhiều cái tác phẩm nghệ thuật đan xen nữa. Đó, ở trên những cái mảng tường này đều có những cái tác phẩm nghệ thuật rất là đẹp được vẽ bằng tay. Cho em hỏi chút là cư dân ở đây thì có tiện ích giải trí gì ở đây không anh? Có rất nhiều tiện ích. Bây giờ thì anh sẽ mời Phương ra bên phía ngoài này một chút nhé. Ở phần không gian ngoài này là nhạc nước như Phương đang thấy. Đây là một khoảng vườn treo và cũng như là một giếng trời có diện tích lên đến khoảng 400 m². Ở khoảng giếng trời này thì khi mà Phương phóng tầm mắt lên trên thì Phương sẽ thấy được là những căn hộ ở phía trên. Đấy. Và ở đây thì có khoảng 242 căn hộ, 28 tầng nổi và 4 tầng hầm. Đấy thì trong 242 căn hộ đó thì sẽ chia ra làm 2 phân khu khác biệt. Đó, và mỗi phân khu thì sẽ có 5 căn hộ. Thế còn ngoài ra thì về phần tiện ích khác, chúng ta sẽ có bể bơi ở trên sân thượng. Bể bơi thì sẽ bao gồm bể bơi trong nhà và bể bơi ngoài trời. Kèm theo đó là phòng xông hơi, sauna và phòng sinh hoạt cộng đồng. Ngoài ra thì nếu như nhà em, gia đình em có khách đến chơi thì chúng ta có thể mời họ xuống trải nghiệm ẩm thực ở 2 không gian nhà hàng Âu và Á ở trên phía tầng 2 của phần đại sảnh này. Đó. Ok, thế còn bây giờ thì anh sẽ mời Phương lên tham quan một căn hộ mẫu ở trên dự án The Palais Louis, có tên là, thực ra là ở đây thì có 9 loại diện tích căn hộ. Đấy, và 9 loại diện tích căn hộ thì sẽ có 4 phong cách thiết kế khác nhau.
Đó thì căn hộ ngày hôm nay anh em mình sẽ trải nghiệm là căn hộ Justi Porto, mang phong cách Justi Porto, phong cách thanh lịch. Đấy. Thì anh sẽ mời Phương lên trên này ngay bây giờ. Vâng. Ưu điểm của hệ thống thang máy Otis lồng kính này là nó di chuyển rất nhanh. Em thấy nó di chuyển nhanh không? Vâng, em thấy là cái kính này thì mình có thể là view được ở ngoài trời luôn Đúng rồi, nhìn xuống phía vườn treo ở dưới kia, ở phía dưới giếng trời. Rất đẹp. Tốc độ di chuyển thì vừa nhanh lại vừa êm nữa. Và em thấy ở đây có mỗi bên là có 3 thang máy đúng không ạ? Đúng rồi. Ngoài tức là phân ra làm 2 khu riêng biệt. Khu bên kia là khu riêng biệt. Mỗi khu thì có 5 phòng một tầng. Và mỗi một tầng thì đều có 3 thang máy. Đấy là 3 thang máy dành cho cư dân thôi. Thế còn sẽ có một thang máy là thang hàng riêng biệt. Đấy thì nó sẽ nằm ở bên phía bên này này. Bây giờ anh em mình đến cái tầng này rồi thì anh sẽ giới thiệu luôn cho Phương thấy là cái thang máy. Ngoài 3 thang máy dành riêng cho cư dân thì ở bên phía trong này chúng ta sẽ có thêm một thang hàng nằm tách biệt hẳn để không làm ảnh hưởng đến 3 thang máy của cư dân di chuyển. Thang chở hàng sẽ có một khu riêng ở khu riêng. Và trong cái khu vực này thì chủ đầu tư đã bố trí thêm cả cái phòng kỹ thuật điện và phòng kỹ thuật nước, cũng như là phòng rác gom ở bên này. Gom thì rác sẽ là vận chuyển theo giờ, mình để rác trong này và sẽ có người lên để vận chuyển rác xuống. Cửa 2 lớp như thế này sẽ chống ồn cho cả hành lang cư dân ở đây. Còn bây giờ thì anh sẽ giới thiệu đến Phương căn hộ có phong cách thiết kế là Justin Porto. Cái từ Justin Porto này hơi lạ so với em, anh có thể giải thích thêm cho em được không ạ? Justin Porto là một thương hiệu thiết kế nội thất đến từ Italia, và cái người sở hữu thương hiệu này cũng là nhà đồng sáng lập ra thương hiệu xe máy rất nổi tiếng ở trên toàn thế giới, đó là thương hiệu xe máy Vespa. À thế ạ, thế là em đoán là phong cách là phong cách Ý đúng không anh? Phong cách Ý và rất thời trang. Còn bây giờ muốn biết thời trang nào thì chắc anh em mình phải vào bên trong. Nhưng trước khi vào bên trong thì anh sẽ giới thiệu đến Phương cái hệ cửa của căn hộ này. Thì đây là cửa được làm từ gỗ nung và có khả năng chống cháy hơn 70 phút. Đấy, và đặc biệt hơn nữa thì cái bộ khóa cửa thông minh này thì mình có thể sử dụng 3 chức năng để mở khóa. Thứ nhất là mật mã và vân tay, cũng như là chìa khóa cơ khi mà bộ khóa này hết pin. Đấy, thì có thể mở khóa cơ để vào. Ngoài ra thì trên những cánh cửa này thì em có thể thấy là được chạm khắc những cái chi tiết làm bằng đồng rất là tinh tế. Đấy. Thôi bây giờ thì anh em sẽ đi vào bên trong. Dạ vâng. Bây giờ thì anh em mình đang ở trong cái căn hộ được thiết kế theo phong cách Justi Porto. Thì Phương thấy sao về căn hộ này? Em thấy là phong cách ở đây rất là sang trọng và quý phái. Thì em thấy là như nội thất, bàn ghế đến cả trang trí nữa rất là choáng ngợp so với em. Choáng ngợp đúng không? Căn hộ này có diện tích là khoảng 182 m² và nó có bao gồm 3 phòng ngủ và 3 nhà vệ sinh. Thì tất cả 3 phòng ngủ đều có view ra hướng thành phố. Và căn hộ này thì ban công của nó rất đẹp. Nó được thừa hưởng giữa cái không gian xanh của Bảo tàng Dân tộc học phía dưới, có diện tích hơn 4 ha. Và ở phía dưới hồ điều hòa, ở bên dưới công viên Nghĩa Đô nữa, cũng tạo nên cái bầu không khí rất là mát mẻ cho cái khu vực ban công của căn hộ này. Như là em thì em rất sợ là chung cư cứ nhà nọ đối sang nhà kia thì không có khu khuôn viên để nhìn xuống dưới, thì ở đây có thể là sẽ không gian rất là mở đúng không ạ? Một thắc mắc rất hay, bởi vì ở đây ấy, xung quanh cái khu The Palais này thì toàn là những công trình công cộng thành phố, không có dự án nào là dự án cao tầng ở bên cạnh đây cả. Do vậy là tòa nhà này sẽ yên tâm trong một khoảng thời gian rất lâu, rất lâu nữa là sẽ không có một tòa cao tầng nào mọc bên cạnh để chắn cái tầm nhìn, làm cho những cư dân đây không có cái khoảng không gian như thế này. Anh có thể mở cho em xem. Ok, bây giờ anh em mình sẽ ra khỏi ban công. Đấy. Bây giờ mình thử ra ngoài này, mình đứng một lúc xem là cái cảm nhận như thế nào nhá. Thì em thấy sao? Này rất là xanh mắt. Ở dưới đây rất là nhiều cây cả hồ điều hòa đúng không anh? Với như anh vừa giới thiệu đây là xung quanh đây là những công trình công cộng của thành phố. Do vậy là mình sẽ không bị chắn tầm nhìn bởi những cái tòa nhà cao tầng như thế kia. Nó ở rất xa. Em khá là thích với cả cái view này. Thoáng nhỉ? Vâng. Ngoài ra thì những cái bộ rèm cửa như thế này này thì được chủ đầu tư nhập từ Bỉ về. Bộ rèm hoa văn rất đẹp đúng không? Đấy. Em thấy là chủ đầu tư khá cầu kỳ về việc nội thất ở trong này đều nhập khẩu từ nước ngoài về đúng không anh? Đúng rồi. Ngoài ra nhá, ngoài ra thì giấy dán tường cũng là những chi tiết được nhập khẩu. Giấy dán tường là được nhập khẩu từ Hàn Quốc và có cái khả năng chống cháy.
À thế ạ, em Đấy. thấy rất ấn tượng bởi vì là những cái hoa văn chi tiết ở đây rất là sang trọng và ăn nhập với cả phong cách này. Trên những bảng tường này thì Phương còn nhận thấy cái điều gì đặc biệt nữa không? Cái công tắc này khá là lạ và cái chất liệu gì vậy anh? Chất liệu là được mạ vàng và cái này là của thương hiệu Fede đến từ Tây Ban Nha. Cái này cũng được chủ đầu tư nhập khẩu đấy. Và giá trị cho một bộ công tắc này thì theo thông tin anh tìm được thì nó có giá trị rơi khoảng tầm 200 đô một bộ công tắc điện như thế này. Và trong ngôi nhà thì đều được sử dụng hệ thống điện thông minh. Thế nào điện thông minh nhỉ? Tức là mình có thể điều chỉnh đóng mở công tắc đèn, đóng mở điều hòa, đóng mở rèm bằng điện thoại, bằng máy tính bảng. Đấy. Và có một điểm đặc biệt nữa là tất cả hệ thống điều hòa ở trong này đều là điều hòa âm trần. Và ở trên mỗi cái họng gió điều hòa ấy, như em có thể thấy đây, thì là đồng mạ vàng. Và ở trên mỗi cái họng gió thì chủ đầu tư có để cái bảng tên rất của, tinh tế đúng không ạ? rất tinh tế đúng không? The Palais Louis. Đấy, ngoài ra thì hai bên phía bên này của căn hộ là những khu phòng ngủ. Thì ở trong này là chúng ta sẽ có một phòng ngủ phụ đầu tiên. À, tức là phòng ngủ sẽ cách biệt ở hai bên đúng không? Đúng rồi, sẽ riêng biệt ra để tạo thêm một chút không gian riêng tư cho những gia đình nhỏ sinh sống ở đây. Ví dụ như là con cái ở bên này, bố mẹ ở bên này thì sẽ không ảnh hưởng đến nhau. Có thể là mình sẽ bật nhạc hoặc có thể khá hấp dẫn so với em đấy. Chứ em ở cùng bố mẹ thì hơi tí là mình sẽ làm ồn và đúng nướng rồi, đêm ấy. đúng rồi. Thì mình tách biệt hẳn ra như này thì mình sẽ không gây ồn ào, không gây ảnh hưởng đến những cái người thân sinh sống ở xung quanh của mình. Đây nhá, đây là phòng giặt. Và có một cái chi tiết rất đặc biệt ở trong khu vực này anh sẽ giới thiệu ngay đến Phương. Bình thường thì trong những căn hộ mà thông thường ấy thì cái automat ở trong nhà thường nó sẽ rất là nhỏ đúng không? Ví dụ như ở nhà Phương chẳng hạn thì có thể là cái automat nó chỉ nhỏ nhỏ thôi, mình có thể đóng mở công tắc ở đấy. Nhưng mà với căn hộ sử dụng hệ thống điện thông minh như này, rất nhiều cái chi tiết để mình có thể kiểm tra khi mà gặp sự cố, thì ở đây chủ đầu tư đã phân loại rõ ràng. Đấy, rất rõ ràng, khi mà có sự cố thì chúng ta có thể dễ dàng kiểm tra và sửa chữa ở đây. Chung dùng hệ thống máy chủ ấy. Rất thuận tiện. Ngoài ra thì trong không gian này mình có thể để máy giặt ở trong này. Giặt giũ và mang ra ngoài phía ban công kia để phơi, rất là thuận tiện. Đấy, bây giờ thì anh em mình sẽ vào ngó qua cái phòng ngủ này một chút. Phòng ngủ này thì thích hợp cho những nhà có trẻ ở riêng, cái thanh niên đúng không ạ? Phòng này thì phù hợp với cả trẻ nhỏ trong nhà cũng được, hoặc là nhà có con cái thì có thể sắp xếp ở phòng này. Có một bàn, có thể nói là bàn học và bàn trang điểm ở đây. Và một cái đặc điểm đặc trưng của phong cách tân cổ điển là những phào chỉ, những bộ phào chỉ ở đây này. Đấy, và giấy dán tường, cái hoa văn nó rất là đặc biệt. Nó làm cho căn phòng không bị buồn chán đúng không? Gam màu mà sử dụng chủ yếu ở trong căn phòng này là gam màu trung tính, là gam màu vàng và gam màu xám cũng như là gam màu trắng, làm cho mình có cái cảm giác rất là sang trọng đúng không? Vâng. Ok, thế còn đây là khu vực mà anh nghĩ là chắc Phương sẽ rất thích. Ở đây được lát đá này có nghĩa là rất là sạch, với cả mình có thể là thuận tiện làm bàn bếp, làm đồ ăn ở trên này luôn, dễ dàng lau chùi đúng không anh? Đúng rồi, đây là mặt bàn đá marble. Cũng giống ở dưới sảnh dưới tầng 1. Đúng rồi, tất cả đều được sử dụng đá rất là cao cấp. Ở trong này cũng vậy, cũng đồng bộ với nhau. Và thiết bị bếp thì những cái đồ rời, ví dụ như là bếp từ ở đây hoặc là tủ lạnh, lò nướng, lò vi sóng thì sẽ của những thương hiệu từ nhập khẩu từ châu Âu, ví dụ như là Smart của Ý này, hoặc là tủ lạnh của Bosch là của Đức. Đấy. Em rất rất hiện đại. hay là khi tách biệt giữa phần bếp và phần bồn rửa riêng ra thế này thì bếp này thì được thiết kế theo phong cách mở, tức là nó sẽ không có cái khoảng ngăn cách giữa phòng bếp và những cái không gian khác, tạo nên sự gần gũi và thoải mái khi sử dụng ở trong căn hộ này. Là phụ nữ thì với cái bàn bếp như thế này thì em có thể tha hồ nấu nướng. Đúng rồi, không sợ lo thiếu diện tích đúng không? Vâng. Mặc dù là ở căn hộ. Thế còn bây giờ thì sẽ là một cái khu vực khá quan trọng, cũng là khu vực rất đặc biệt ở trong căn hộ này. Đấy, đi vào trong khu vực này là anh em mình sẽ đi qua một cái mảng tường được trang trí những cái đường phào mạ vàng. Vâng. Rất đặc biệt. Đây sẽ là một phòng ngủ phụ thứ hai. Phòng nào cũng có view rất là đẹp. Phòng nào cũng có view nhìn ra phía trung tâm thành phố, rất đẹp mắt. Và đặc biệt là cái căn này thì nó có cái hướng nam. Hướng nam thì sẽ rất mát, mặt trời sẽ không chiếu thẳng vào trong ban công, không chiếu thẳng vào trong nhà, thì không khí trong nhà sẽ luôn được đảm bảo, rất mát mẻ. Đấy, ngoài ra thì còn một cái phòng ngủ cuối cùng ở bên trong này là phòng master.
thì anh sẽ để Phương cảm nhận một chút, sau đó thì sẽ nêu cảm nghĩ xem là phòng ngủ này như thế nào. Em thấy phong cách này hơi khác biệt một chút. Như bình thường ở nhà của mình thì sẽ là có phòng tắm riêng, nhưng đây là phòng tắm thông với cả phòng ngủ như thế này, thì có sợ yếu tố ẩm mốc cho đồ nội thất trong nhà không anh? Phòng ngủ này thì thiết kế cho phù hợp cho những cái cặp vợ chồng trẻ mới cưới chẳng hạn, thì cần cái sự lãng mạn, đúng không? Thì là họ sẽ chủ đầu tư đã thiết kế cái phòng tắm này không hề có vách ngăn, mà chỉ là một bức rèm như thế này thôi. Thì cái câu hỏi của em rất là hay, bởi vì khi mà chúng ta tắm có thể là cái hơi ẩm nó sẽ đi từ cái bồn tắm này hoặc là cái phòng sục khô ở trong kia, hoặc là cái phòng tắm ở trong kia, nó sẽ bay ra phòng ngủ, đúng không? Ảnh hưởng đến những cái đồ rất ở trong này. Tuy nhiên thì nhờ cái sự trợ giúp đắc lực của hệ thống điều hòa VRF 4S Daikin, cái điều hòa này thì nó đặc biệt hơn điều hòa thông thường là nó sẽ cung cấp cả hệ thống khí tươi tràn xuống. Thì cái ưu điểm của hệ thống khí tươi nó sẽ làm cho căn phòng luôn luôn khô thoáng và nó không bị khô da như là cái điều hòa thông thường, đúng không? Ví dụ như ở nhà em mà em bật điều hòa lên thì nhiều lúc mình sẽ bị khô da, nằm lâu sẽ bị khô da, đúng không? Thì cái điều hòa khí tươi VRF 4S này của Daikin nó sẽ giúp cho mình không bị những cái hiện tượng đấy. Và phòng này thì khi mà em tắm em bật điều hòa lên nó cũng sẽ không ẩm, không một chút nào. Em thấy là phong cách này giống phong cách đúng là kiểu cung điện hoàng gia ấy anh. Cung điện rất đẹp, đúng không? Các bạn khán giả có thể cảm nhận được vẻ đẹp ở đây, phải nói là rất cầu kỳ và đẹp mắt. Nếu mà nhà Phương mà có một cái phòng tắm như này thì chắc là anh nghĩ em cũng sẽ dành rất nhiều thời gian ở trong phòng tắm này, đúng không? Em thì có thể mình cả ngày ở đây sau một ngày làm việc bận rộn ấy. Đây là đặc biệt ở trong chỗ khu vực bồn rửa mặt này thì thậm chí là họ đã bố trí đến tận 2 bồn rửa mặt. Đấy, khi mà buổi sáng ví dụ như là có cặp vợ chồng ở đây chẳng hạn thì có thể không phải chờ đợi nhau, đúng không? Không phải chờ đợi, không phải xếp hàng, không phải tranh nhau, đúng không? Rất là tiện. Ngoài ra thì những cái vòi rửa ở đây thì cũng được thiết kế 2 cái nắp vặn riêng biệt. Ví dụ ở nhà mình chỉ có một nắp ở trên này thôi, mình mở lên. Nhưng mà đây là có 2 đường, một đường là nước nóng, một đường nước lạnh. Nó mang đến cái sự cổ điển cho không gian này. Đấy. Sau khi tham quan căn nhà này thì em thấy là cũng rất là vừa ý với mình rồi ấy. Thì anh Duy cho em hỏi một chút là khi bàn giao nhà ấy thì nội thất ở đây thì sẽ theo gói như thế nào vậy anh? Đối với căn hộ như thế này thì giá trị hiện tại đã bao gồm cả nội thất là khoảng 36 tỷ. Đấy, chỉ phải bỏ ra 36 tỷ là em sẽ có thể sở hữu một căn hộ đẹp như thế này, cộng với cả những tiện ích ở phía dưới nữa. Ví dụ như là bể bơi, phòng xông hơi, sauna hoặc là phòng sinh hoạt cộng đồng. Đấy, rất nhiều tiện ích. Cảm ơn anh Duy vì đã review cho em căn nhà này hôm nay. Thì em sẽ cân nhắc một chút về sẽ phải dành thời gian để cân nhắc, đúng không? Dạ, vâng ạ. Và nếu như quý vị các bạn đang theo dõi chương trình Nhà Ép mà quý vị các bạn quan tâm đến những căn hộ của dự án The Palais Louis thì các bạn hãy liên hệ trực tiếp đến Nhà Ép để có thể nhận được thêm những lời tư vấn cũng như là những sự hỗ trợ nhiệt tình nhất có thể. Thế còn bây giờ thì rất cảm ơn quý vị các bạn đã theo dõi chương trình ngày hôm nay. Xin chào, cảm ơn và hẹn gặp lại.